Xin chào tất cả các bạn nha. Cái video clip ngày hôm qua thực sự thì mình rất là muốn giúp cho tất cả các bạn khi mà các bạn làm một cái bộ hồ sơ thì các bạn sẽ được người chủ chấp nhận. Bởi vì mình muốn tất cả các bạn nào khi cái visa này nó phát hành ra và những người chủ về nông trại khi họ tuyển người thì mình đều muốn tất cả các bạn đều có sự chuẩn bị tốt để mà người chủ họ tuyển người thì tất cả các bạn đều được người chủ chấp nhận và nhận các bạn và đồng ý bảo lãnh các bạn để qua bên Úc này làm. Thì đó là cái mong mỏi, cái mong muốn của mình, muốn tất cả các bạn được như vậy. Thì chính vì vậy thì mình mới có những cái suy nghĩ và những cái chia sẻ cho tất cả các bạn để các bạn luôn có một chuẩn bị tốt cái hồ sơ của mình để mà được xin cái visa nông nghiệp này qua bên đây để có một cái cuộc sống nó tốt đẹp hơn. Thì đó là cái dụng ý của mình, muốn các bạn như vậy. Cho nên là cũng có thể là các bạn nghĩ rằng mình có vẻ hơi khó, nhưng mà thực sự không phải, bởi vì mình luôn muốn là có cái sự chu toàn. Khi mà các bạn làm một cái bộ hồ sơ nộp vô thì người chủ sẽ đồng ý và bảo lãnh các bạn luôn, chứ mình không muốn bất cứ một người bạn nào khi nộp hồ sơ vô thì có thể là bị bỏ qua một bên. Mình không muốn điều đó. Chính vì vậy thì mình hay tìm tòi những cách này cách kia để mà giúp đỡ các bạn trong những cái điều kiện có thể. Thì mình làm được thì mình cũng sẽ làm tất cả. Nhưng mà nói như vậy thì không phải là những người chủ nào cũng khó khăn cả. Thì cũng có những người chủ mà thí dụ như họ không có đòi hỏi cao, hoặc là họ không có cần những cái điều kiện cao. Nếu như cái visa này nông nghiệp này nó ra mà nó không cần tiếng Anh hay độ tuổi thì mình nghĩ là không phải người chủ nào cũng khó khăn đâu. Bởi vì các bạn nên nhớ là nước Úc đang cần người, nước Úc đang rất cần người, nhất là những cái ngành nông nghiệp, làm farm nữa thì rất là cần người. Bên cạnh đó thì mình cũng biết được là những người chủ farm họ cũng mong chờ cái visa này ra lắm để mà họ tuyển những người Việt Nam. Thứ nhất là họ cũng có cái ý giúp đỡ người Việt, thứ hai là họ rất là cần nhân công làm việc, cho nên là họ cũng rất là đợi cái visa này nó ra, chứ không phải riêng các bạn đợi đâu. Mình cũng đợi, các bạn cũng đợi, chủ farm cũng đợi. Mà mình cũng rất là hy vọng là cái giữa chính phủ Úc và chính phủ Việt Nam có cái cuộc nói chuyện song phương với nhau, càng kết thúc nhanh càng tốt, để mà hy vọng thôi, hy vọng là mình sẽ đi được trong cái đợt đầu. Đó là cái hy vọng thôi, nhưng mà mình nghĩ cái khả năng này nó cũng là khó. Nếu được thì rất là tốt, nếu được thì mình cũng rất là mong như vậy. Nhưng mà không được thì các bạn có để đợi đợt thứ hai cũng không sao cả, cũng không có sao. Còn những bạn nào mà chưa đi được đợt thứ hai này thì sẽ còn tuyển tiếp, cho nên các bạn vẫn có cơ hội, chứ các bạn không phải là không có cơ hội. Thì mình nghĩ rằng nếu mà mình quyết tâm lấy cái visa này thì mình nghĩ ai cũng có cái cơ hội cả. Không sớm thì muộn các bạn cũng sẽ có cái visa nông nghiệp này mà thôi. Mình nghĩ là cái số lượng người ở Úc này tuyển cho cái visa nông nghiệp này rất là nhiều. Đó là những cái ý của mình muốn gửi cho tất cả các bạn ha. Mình cũng nói thêm rằng là mình nghĩ là không phải chủ nào cũng khó đâu. Có những chủ họ có những cái tiêu chuẩn, giống như những cái người chủ trước mình liên hệ thì họ lại cần từ 21 tuổi đến 45 tuổi tiếng Anh phải có, thí dụ vậy. Nhưng mà những người chủ thì họ lại không có như vậy, thì cũng tùy chủ thôi, chứ không phải chủ nào cũng khó, hoặc là chủ nào cũng cần cái độ tuổi đó. Không phải chủ nào cũng giống chủ nào cả, có chủ khó và chủ dễ. Mình cũng không biết là các bạn sẽ là đi vô gặp một người chủ nào, nhưng mà mình muốn các bạn lúc nào cũng có chuẩn bị sẵn sàng tốt, để khi mà đến cái thời điểm mà người chủ bắt đầu tuyển người thì các bạn tự tin với cái hồ sơ của mình, tự tin với tất cả những cái gì mình có đã chuẩn bị sẵn, thì các bạn có thể xin được cái visa nông nghiệp này. Tuy rằng có những bạn có tiếng Anh rất là tốt, có những bạn có kinh nghiệm cũng rất là tốt, nhưng mà có những bạn không biết tiếng Anh hoặc không có kinh nghiệm thì
gặp những cái người chủ họ không có yêu cầu những cái điều đó, họ vẫn tuyển các bạn, thì đó là một điều cũng rất là may mắn và rất là tốt cho tất cả các bạn. Mình cũng mong là được như vậy, chứ không phải chủ nào cũng khó đâu. Mình hy vọng là tất cả những người chủ đều giúp đỡ cho người Việt mình thì sẽ rất là dễ dàng trong cái việc là tuyển người thôi. Chẳng qua là mình cũng muốn các bạn chuẩn bị tốt cho cái hồ sơ của mình, để mà khi mà các bạn nộp vô xin cho những người chủ thì họ sẽ dễ dàng chấp nhận các bạn. Đó là cái điều mà mình mong muốn như vậy. Ok, thì khi mà mình cũng chia sẻ thêm là khi các bạn mà gặp người chủ phỏng vấn các bạn thừa biết, thí dụ mình ví dụ thôi, nếu những người chủ đi về Việt Nam tìm người và gọi các bạn đến phỏng vấn, thì tất nhiên bây giờ mình cứ nghĩ, các bạn cứ nghĩ đi, một ngày người chủ có thể làm 8 tiếng. Bây giờ mỗi 1 tiếng thì họ chia ra là phải là trong đó là phải 5 người, 1 tiếng phỏng vấn 5 người hay là 6 người, thì bị chia ra là nửa tiếng là phải 3 người. Có phải là nửa tiếng 3 người thì có phải là 15 phút, là at least nhất một người phải là chưa tới 10 phút, một người chưa tới 10 phút, 1 tiếng là 6 người, thì maximum lắm một người họ phỏng vấn là phải 10 phút. Cho nên đó, khi các bạn mà có đi tới là phỏng vấn thì các bạn nên lưu ý một điều, người ta hỏi bạn cái gì thì bạn, thí dụ bạn trả lời, nhưng bên cạnh đó các bạn đừng có bao giờ các bạn than mình khó khăn quá, mình mong cái việc làm để có cuộc sống ổn định, mình mong là như thế này thế kia. Các bạn sẽ mất thời gian. Thứ nhất, mất thời gian cho các bạn. Thứ hai, mất thời gian cho cái người chủ hay người nào đó phỏng vấn các bạn, thì các bạn sẽ mất thời gian. Các bạn tập trung thẳng vô vấn đề, là các bạn không có sợ bất cứ một cái gì hết. Các bạn tập trung với vấn đề, các bạn nói rõ, là các bạn khẳng định là các bạn cho dù bất cứ chuyện gì xảy ra, các bạn cũng vượt qua tất cả. Các bạn nên nhớ vậy. Vào những cái video clip trước mình đã đưa cho các bạn 3 cái gợi ý, thì các bạn sử dụng 3 cái gợi ý đó, và các bạn nói luôn, nếu trường hợp các bạn đi tới cái bước mà người chủ tới kêu các bạn tới phỏng vấn, có nghĩa là người chủ đã xem hồ sơ các bạn rồi, ok rồi, thì mới kêu các bạn tới phỏng vấn, thì có nghĩa là các bạn đã bước thêm một bước sát gần cái visa nông nghiệp. Cho nên khi các bạn đã tới được cái bước này thì các bạn phải tranh thủ thời gian. Giống như là mình ví dụ giống như là một cầu thủ đá banh này. Người ta có banh ở tại giữa sân rồi, người ta bây giờ chỉ cần là tăng tốc thôi. Khi mà tăng tốc rồi, người ta chỉ cần thấy sơ hở của thủ môn là người ta sút để làm bàn liền. Thì ở đây các bạn cũng vậy. Các bạn khi đã tới được phỏng vấn rồi thì trong vòng bao nhiêu phút đó, các bạn đừng có nói tôi khổ quá, gia đình của tôi nào bây giờ khó khăn quá, 3-4 anh chị em, rồi các bạn ngồi đó các bạn than tới than lui. Ai cũng biết, tất cả mọi người đều khổ, ai cũng biết hết. Hơn nữa những người chủ cũng biết. Mình là một người ở bên này bình thường mình còn biết các bạn như vậy, huống chi những người chủ người ta cũng biết. Cho nên là mình không cần phải mất thời gian để nói lên cái điều đó, mà mình tập trung đánh vô là các bạn nói là cho dù cái khí hậu khắc nghiệt thế nào, một cái công việc mới nó như thế nào, mặc dù em chưa có kinh nghiệm, nhưng đối với em nó không phải là một cái trải nghiệm để thử thách, mà nó là cái điều mà em cần phải vượt qua để mà cái cuộc sống của em sau này nó tốt hơn. Em còn gia đình, em còn cha mẹ, sau này em có chồng có con, thì tương lai con cái của em sau này nó sẽ tốt hơn. Chứ em không muốn bản thân của em hiện tại đã khổ rồi, em không muốn tương lai của con em hay như thế nào đó nó khổ nữa. Tất cả mọi thứ cái gì em đều vượt qua, và phải vượt qua thôi. Và các bạn phải là đánh nhanh rút gọn để người chủ ok các bạn liền. Bởi vì họ không có thời gian họ ngồi họ nghe các bạn kể lể đâu. Mình nghĩ là như vậy. Cho dù bất cứ người chủ nào khó hay dễ thì họ muốn gặp các bạn, họ nói chuyện các bạn, nhưng mà họ cũng phải có cái thời gian để cho cái người tiếp theo. Hoặc họ chỉ về Việt Nam chỉ có 1 tháng để tuyển người, nhưng mà với số người quá nhiều thì họ không thể có thời gian đủ để mà tuyển đủ cái số lượng người. Chính vì vậy là các bạn nên tận dụng cái thời gian này để các bạn đánh nhanh rút gọn, sút cho chính xác, để mà thủng lưới là các bạn được chấp nhận. Mình cũng xin nhắc nhở các bạn một chút như vậy để các bạn có cái sự chuẩn bị. Nếu mà các bạn bước tới cái bước đó rồi, bước được phỏng vấn rồi thì các bạn có cái sự chuẩn bị như vậy ha.
Thì bên cạnh đó thì mình cũng muốn trả lời thêm những cái câu hỏi của tất cả các bạn mà đã gửi cho mình. Thì bao lâu nay thì mấy hôm nay thì mình cũng không có rảnh lắm để mà xem những cái câu hỏi của tất cả các bạn. Hy vọng là hôm nay mình cũng sẽ trả lời một số câu hỏi để các bạn biết là mình có quan tâm đến tất cả các bạn ha. Nếu bị từ chối visa không phải do chủ farm vì một lý do nào đó thì có trả phí dịch vụ không? Đó là câu hỏi thứ nhất của một bạn gửi cho mình. Thì khi mà người chủ họ tuyển người á thì họ sẽ có một cái công ty để mà nói các bạn ok, tôi có cái công ty này thì anh cứ việc nộp hồ sơ vô đây như thế nào đó. Thì mình đã chia sẻ cái clip trước rồi, thì các bạn là khi mà các bạn làm hồ sơ giấy tờ xong xuôi hết, các bạn có visa rồi thì các bạn lúc đó các bạn hãy đóng tiền cho cái dịch vụ visa mà người chủ chỉ định. Có visa rồi các bạn mới đóng tiền nha, chứ không phải là các bạn đóng tiền trước hết toàn bộ rồi các bạn mới lấy visa, không phải. Cho nên là các bạn có visa rồi thì các bạn mới đóng tiền, lúc đó họ sẽ đưa visa cho tất cả các bạn. Cái đó là như vậy, chứ các bạn không có sợ là mình bị mất tiền đâu, không có đâu ha. Đó là câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai là có nhiều bạn nói với mình là hãy tạo group đi, thì mình cũng đã tạo rồi. Có thể là những người bạn họ chưa biết hoặc là mới tới kênh của mình thì mình đã có tạo group rồi. Thực sự á, mình muốn tạo cái group này á là để cho tất cả các bạn vào trong một cái nhóm để mà các bạn có thể trao đổi về vấn đề là thí dụ một cái nơi nào đó học tiếng Anh, các bạn có thể share với tất cả các bạn ở trong cái nhóm để mà các bạn có thể tự học tiếng Anh online với nhau, hoặc là một cái nơi nào đó mà học tiếng Anh mà để lấy bằng rẻ hay như thế nào đó. Những người bạn nào biết thì các bạn có thể share với nhau trong cái nhóm để mọi người cũng có thể tham khảo, hoặc là một người bạn nào biết về những cái thông tin nào đó mà nó tốt cho tất cả mọi người thì các bạn có thể share với nhau để mọi người cùng tìm hiểu. Đôi khi mình cũng nói thẳng là đôi khi có những cái thông tin mà mình vì không có thời gian, mình không có nắm bắt kịp hoặc là chưa biết kịp, thì những bạn khác mà có biết thì các bạn có thể share với những bạn khác trong cái nhóm để mọi người có thể hỗ trợ với nhau và có thể nắm thêm những cái thông tin mà các bạn cần thiết cho cái visa nông nghiệp này. Hoặc giả sử như cái visa này nó ra rồi thì những bạn nào mà biết được những cái nơi nào mà người chủ nông trại họ đang tuyển người thì các bạn có thể share với nhau và những người bạn cùng chung với nhau trong cái nhóm để mà mọi người có thể hỗ trợ với nhau, hoặc là mọi người sau này nếu mà xin được vô một chủ thì qua bên đây làm chung một chủ thì cũng có thể giúp đỡ lẫn nhau, tương thân tương ái. Tại vì qua bên đây đôi khi về vấn đề không có người thân thì ít ra bây giờ mình cũng quen với nhau trong cái nhóm và cũng sau này gặp mặt rồi cùng bước lên một cái máy bay để bay qua bên Úc này và cùng làm một nơi, cùng ở một chỗ, thì nhiều lúc nó tình cảm nó còn thân hơn là chị em, thì các bạn có thể giúp đỡ với nhau như vậy. Mục đích của mình tạo ra cái nhóm đó là như vậy, chứ đôi khi mình không có thời gian để vô nhóm nhiều nữa. Cho nên là những bạn nào mới mà muốn tham gia vô nhóm với mình á, thì mà mình tạo cái nhóm ra thì các bạn vô trong cái phần mô tả của cái clip này, mình sẽ để cái đường link trong cái phần mô tả. Các bạn cứ click vô trong cái nhóm rồi các bạn tham gia vào cái nhóm. Thực sự thì mình rất là lúa về cái vấn đề mà về cái nhóm này lắm. Mình không biết là phải khi các bạn muốn vô thì mình accept các bạn sao mình cũng không biết. Nhưng nếu bạn nào biết thì các bạn có thể comment ở bên video clip, ở dưới video clip này để chỉ giúp mình ha. Rồi bạn nào muốn vô thì mình sẽ nhấn accept để cho các bạn vô, để chung với tất cả mọi người tạo dựng một cái tương lai nó tốt đẹp hơn để hỗ trợ với nhau sau này ha. Ok, đó là cái câu hỏi thứ hai. Cái câu hỏi thứ ba là một tuần sao chỉ có 38 giờ tính thuế? Thực ra chính phủ Úc quy định là tạo điều kiện cho tất cả những công nhân làm việc 38 tiếng trong một tuần. Bởi vì sao? Bởi vì chính sách lao động của Úc là muốn giúp các bạn làm đủ tiền, và đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai là muốn các bạn làm cũng phải có giữ sức khỏe để mà tiếp tục làm công việc của mình. Nhưng bên cạnh đó các bạn có thể làm thêm. Bởi vậy tại sao mà 38 giờ tính thuế? Bởi vì trên hệ thống của chính phủ các bạn có thể trả thuế 38 tiếng trong một tuần, trả thuế. Còn nếu mà các bạn làm
hơn nữa, mình ví dụ một tuần các bạn tính ra đi, là một tuần các bạn làm giả sử là 38 tiếng để cho 4 ngày, một ngày làm 10 tiếng, trừ ra những cái giờ ăn cơm không có tính tiền, thì các bạn còn 38 tiếng, tính 38 tiếng cho 4 ngày. Một tuần các bạn làm 4 ngày, mình ví dụ trước là như vậy. Thì các bạn đóng thuế cho chính phủ là 38 tiếng là 4 ngày đó. Rồi còn 2 ngày còn lại hoặc 3 ngày còn lại, nếu các bạn làm đủ 7 ngày thì các bạn có thể lấy tiền mặt, hoặc các bạn có thể đóng thuế luôn, tùy các bạn. Cái đó là do các bạn thôi. Thí dụ như các bạn đóng tiền 38 tiếng tiền thuế thì các bạn đóng thuế ít. Nhưng mà các bạn làm nhiều, các bạn làm một ngày 10 tiếng, 7 ngày là 70 tiếng, hoặc 6 ngày 60 tiếng, các bạn đóng thuế hết 60 tiếng cũng được, tùy các bạn thôi. Không có ai bắt buộc các bạn đóng thêm những cái thuế, những cái giờ sau đó nữa. Chỉ là người chủ, chỉ là chính phủ muốn bảo đảm cho các bạn là một tuần làm 38 tiếng, để mà chính phủ biết là các bạn đủ cái tiền để các bạn sống khi mà các bạn làm việc bên này. Chính vì vậy là các bạn làm tối thiểu là 38 tiếng. Còn những cái tiếng 39, 40 cho đến 60 tiếng các bạn muốn trả tiền mặt hay trả tiền thuế, cái đó là do các bạn. Nhưng các bạn phải đóng thuế 38 tiếng. Bởi vì sao? Bởi vì sau này các bạn sẽ tốt cái hồ sơ. Nếu như trường hợp chính phủ cho các bạn vô thường trú dân thì các bạn có chứng minh là các bạn đóng thuế, làm việc đóng thuế đầy đủ cho chính phủ Úc, thì các bạn được xét hồ sơ. Nếu như mà họ cho các bạn vô thường trú dân thì họ xét hồ sơ, nếu đóng thuế đầy đủ thì họ sẽ cho các bạn vô thường trú dân. Nếu như các bạn không đóng thuế, chắc chắn là hồ sơ của các bạn thì mình không biết được có vô được hay không. Mình nghĩ là chắc không. Thì cho nên là các bạn muốn đóng thuế 38, bắt buộc tối thiểu phải là đóng thuế 38 tiếng. Còn các bạn muốn đóng thuế 50 tiếng, 60 tiếng, cái đó là do các bạn, tùy các bạn thôi. Chứ không có phải bắt buộc các bạn chỉ là 38 tiếng. Minimum là 38 tiếng thôi. Các bạn đóng thêm bao nhiêu cũng được, còn các bạn không đóng cũng được, tùy các bạn ha. Ok, đó là cái câu hỏi thứ 3. Câu hỏi thứ 4 là nếu có người thân bảo lãnh lao động được không, và xin visa nông nghiệp này được không? Thực sự thì nếu mà có người thân bên Úc á, các bạn bảo lãnh đi qua bên đây du lịch, rồi sau đó các bạn đi làm farm, thì các bạn đi vô một cái farm nào đó của người Việt mà họ đã từng, thí dụ mình ví dụ giả sử như bây giờ nè, các bạn xin đi qua du lịch khi cái visa nông nghiệp này nó chưa có ra. Nếu như các bạn có người thân bên này, rồi các bạn xin cái visa du lịch trong lúc cái visa nông nghiệp này nó chưa có ra, các bạn bay qua đây du lịch 3 tháng. Thì bây giờ là tháng 10, bây giờ cho tháng 11, tháng 12 đi, các bạn xin du lịch vào tháng 12. Các bạn bay qua đây 3 tháng, có nghĩa là cuối tháng 2 các bạn phải về. Thì trong 3 tháng du lịch, từ tháng 12 cho đến tháng 2 á, các bạn qua đây các bạn làm farm với cái visa du lịch. Ok, được. Thì khi các bạn với cái visa du lịch, các bạn đi làm farm, các bạn tới một cái farm nào đó mà các bạn biết chủ farm đó sẽ tuyển người tại Việt Nam, thì các bạn tới cái farm đó các bạn làm. Thứ nhất, với cái tư cách là cái visa du lịch, và những người chủ farm đó là đang rất là cần người, mà bây giờ mình đang cái visa du lịch mình có thể vô làm. Tất nhiên họ rất là welcome các bạn, họ rất là mừng và nhận các bạn vô làm liền. Ok, rồi các bạn vô làm, các bạn thứ nhất thử sức mình luôn, thứ hai kiếm tiền luôn, thứ ba trao đổi nói chuyện với lại chủ farm luôn, nói chuyện với họ luôn. Rồi chị, anh sắp sửa anh có về Việt Nam tuyển người, anh tuyển ở đâu này nọ, mình xin luôn một cái chân vô luôn. Rồi ok, người chủ chấp nhận của mình ký hợp đồng khi mình đi về Việt Nam rồi. Ok, em đi về Việt Nam, chỗ đó, chỗ này, chỗ này, anh chuẩn bị về Việt Nam, hoặc anh ở bên này cái công ty đó như thế nào đó. Ok, rồi các bạn có cái sự chấp thuận của người chủ bên đây. Rồi sau đó các bạn đi về Việt Nam, các bạn có 3 tháng du lịch, các bạn làm có tiền, lấy lại được tiền vé, rồi các bạn về Việt Nam, các bạn kiếm một mớ tiền trong 3 tháng đó rồi. Các bạn ráng làm, người ta biết được cái công việc của các bạn rồi, người ta biết cách làm việc của các bạn rồi, người ta biết cái tư cách của các bạn rồi, và người ta biết là nhân phẩm của các bạn như thế nào, và người ta biết mặt của các bạn như thế nào luôn rồi, người ta đã biết hết rồi. Thì cái chuyện xin làm được bảo lãnh cho các bạn ở lại qua bên đây làm trong cái visa nông nghiệp chắc chắn là được. Điều đó mình thấy rất là thuận lợi và rất là được. Đó, thì nếu bạn nào có khả năng, có người thân bên này thì cứ thể bảo lãnh các bạn đi qua du lịch 3 tháng hoặc 1 tháng, anyway cũng được. Nhưng mà 3 tháng mình nghĩ là các bạn làm để kiếm lại cái tiền vé,
kiếm lại cái tiền vé và kiếm lại một ít tiền để mà sau này khi các bạn đi về Việt Nam, các bạn làm hồ sơ giấy tờ thì các bạn sẽ có một số tiền để các bạn làm những cái giấy tờ. Tuy rằng nó không đủ 10.000 hay là 8.000 thì cũng đỡ được một phần nào trong những cái chi phí mà mình xin cái visa nông nghiệp này. Đó là một cái hướng, cũng là một cái cách để cho các bạn đỡ. Thì mình nghĩ là nếu có người thân thì các bạn cứ thử xin cái visa du lịch qua đây 3 tháng. Tại vì Úc sẽ mở cửa trễ lắm là tháng 12 vào cái ngày Noel, trễ lắm. Có thể trong tháng 11 là mở cửa rồi, thì lúc đó các bạn xin cái visa du lịch mình nghĩ nó ok. Nhưng các bạn nên nhớ một điều là khi các bạn còn giữ cái visa du lịch đó, mà hiện tại còn đang ở Úc đó, thì các bạn không thể nào xin được cái visa nông nghiệp, không thể nào xin được. Và các bạn trong lúc mà các bạn nói làm việc cho người chủ farm đó thì các bạn xin họ luôn, chấp thuận bảo lãnh mình luôn. Sau khi đó các bạn về Việt Nam, có nghĩa là cái visa du lịch của bạn hết rồi, clear rồi, và ở ngoài nước Úc luôn rồi, thì các bạn bắt đầu làm hồ sơ vô cái công ty đó, hoặc hồ sơ của các bạn đã được nộp rồi hay như thế nào đó. Rồi ok, các bạn cứ thế, các bạn mua vé máy bay, đóng tiền visa, mua vé máy bay, bay qua làm tiếp trong cái farm mà mình đã từng làm. Nó rất là easy và rất là dễ. Đó là một cái cách và cũng là một cái hướng dành cho những bạn nào có điều kiện và có người thân bên này, để giúp các bạn được qua bên đây du lịch. Đó là một cái hướng rất là tốt. Ok, đó là cái câu hỏi thứ tư mà mình muốn chia sẻ cho tất cả các bạn ha. Câu hỏi thứ 5 là chi phí cho cái visa nông nghiệp này là bao nhiêu? Mình biết rằng tất cả mọi người, những các bạn mới xem cái video clip của mình á, thì không có xem những cái clip sau, nhưng mà không sao, mình cũng luôn chia sẻ lại cho tất cả các bạn nào mà mới đến kênh của mình, ủng hộ mình. Thì trước nhất mình xin cảm ơn tất cả các bạn. Thứ hai, bất cứ câu hỏi nào của tất cả các bạn, dù trước đó mình đã trả lời rồi, thì video clip này mình có tổng hợp những cái câu hỏi, mình cũng xin trả lời lại để các bạn lúc nào cũng theo dõi là những câu hỏi của tất cả các bạn, mình cũng lúc là quan tâm ha. Thực sự đó thì theo những cái người chủ họ đã từng bảo lãnh những người Việt đi qua làm farm trước đó, thì cái chi phí cho một người làm việc họ bảo lãnh qua là 8.000, chi phí là 8.000, chưa tính tiền vé máy bay. Để làm cái hồ sơ thôi đó, để làm một cái hồ sơ cho một cái dịch vụ thôi là các bạn tốn 8.000 đô la Úc. Bên cạnh đó các bạn phải trả tiền vé máy bay. Mình không biết hiện tại bây giờ, mình nghe nói vé máy bay bây giờ nó cũng cao lắm chứ không có rẻ đâu. Một người bạn của mình từ Úc đi về là vé tận bây giờ hiện tại muốn đi là cũng phải trên 5.000. Nhưng mà tới lúc đó mình nghĩ là tầm khoảng 2.000 cho đến 2.500, mình nghĩ là như vậy thôi. Cho nên là trong khoảng, mình cho bây giờ cho đại luôn 2.000 đi, tiền vé máy bay. Mình không biết chắc là bao nhiêu, nhưng mình cho đại là 2.000 đi, là các bạn mất hết 10.000. Cái visa của các bạn để mà lấy cái visa này và trả phí cho chính phủ là 315 đô. Sau đó các bạn đi qua bên Úc, các bạn sẽ bị cách ly 14 ngày. Những bạn nào á, mà chích cái vaccine Trung Quốc á, thì mình nghĩ là mặc dầu cái vaccine Trung Quốc không được Úc liệt kê vô trong cái hệ thống vaccine của Trung Quốc. Trung Quốc chỉ có sorry các bạn, không có liệt kê vô hệ thống vaccine của nước Úc. Nước Úc chỉ có chấp nhận Pfizer, AstraZeneca, Moderna và Johnson Johnson. Thì 4 loại vaccine đó nằm trong cái hệ thống vaccine của Úc. Mặc dầu cái vaccine của Trung Quốc, nước Úc không có chấp nhận, nhưng các bạn lấy cái visa này qua bên đây cũng không có sao hết, là các bạn cũng bị cách ly 14 ngày. Cũng giống như một người bình thường chưa chích vaccine vậy, các bạn cũng cách ly 14 ngày. Và cái phí cách ly theo những người chủ chia sẻ thì tầm khoảng 2.000 mấy, mình cho khoảng 2.500 đi. Mình không biết chính xác là bao nhiêu. Cái nào mình không biết mình nó không biết. Tầm khoảng 2.500. Thì tổng cộng chi phí của tất cả các bạn 8.000 tiền phí dịch vụ, 2.000 tiền vé máy bay, 2.500 tiền cách ly 14 ngày là 12.500, cộng với 315 đô tiền phí dịch vụ visa là tổng cộng là 12.815 đồng. 12.815 đô. Bên cạnh đó thì có những người chủ họ cũng sẽ giúp các bạn. Có những người chủ thôi,
họ sẽ xem cái hồ sơ, và nếu mà họ thấy những người nào có thiện chí, họ có nói như vậy, thì họ sẽ giúp các bạn bằng cách họ ứng trước để giúp đỡ cho tất cả các bạn. Không phải bất cứ người chủ nào cũng như vậy nha. Mình nói là có một vài người chủ thôi, họ có cái thiện chí thôi, là họ giúp các bạn là ứng trước khi qua các bạn làm. Bây giờ mình nói như vậy. Một tuần á, các bạn làm 6 ngày là 60 tiếng. 60 tiếng. Thì vừa rồi á, mình đã có một video clip đã tính cái thuế cho tất cả các bạn rồi. Ok, bây giờ mình ví dụ là các bạn một tuần chỉ là 1.200 thôi, chứ không tính 1.500, tính 1.200 thôi ha. Thì bây giờ một tháng của các bạn là 4 tuần, thì có phải là bây giờ các bạn được là 4.800. Thì 2 tháng của các bạn á là được 9.600. Nếu mà 7 tháng thì mình tính ra là 33.500. 33.500. 33.500 bây giờ các bạn trừ cho 12.000 đi. Trừ cho 12.000 thì các bạn cũng còn là được là 21.000, tầm khoảng 21.000, có thể trên 21.000 nếu các bạn chỉ là một tuần 1.200. Nhưng mình nghĩ là không thể nào 1.200. Các bạn nếu mà làm thêm thì các bạn 1.500 một tuần, thì các bạn dư sức các bạn trả những cái chi phí mà người chủ ban đầu họ đã ứng ra cho mình. Thì họ nói là họ cho các bạn là trả trong vòng 1 năm, và cái visa của các bạn thí dụ như 7 tháng hoặc là 9 tháng thì các bạn có thể trả trong cái khoảng thời gian đó. Mình nghĩ các bạn dư sức để các bạn trả. Với cả đó các bạn đi về Việt Nam, sau đó các bạn đi qua, các bạn mua vé máy bay qua lại thôi, chứ các bạn không có làm thêm cái hồ sơ. Mình nghĩ là các bạn không làm lại một cái bộ hồ sơ để tốn thêm 8.000 hay 10.000 nữa. Các bạn chỉ mua vé máy bay các bạn qua thôi, và các bạn tiếp tục các bạn làm. Thì bây giờ các bạn đã trả hết tất cả những cái chi phí rồi. Bây giờ các bạn qua cái năm thứ hai, các bạn làm 7 tháng nữa đi, mình ví dụ là 7 tháng nữa đi, thì các bạn có tổng cộng là 33.500 nữa. Mình tính vào 33.000 là coi là minimum đi, 33.000. Bất quá các bạn trừ ra 2.000 để mà các bạn 3.000 các bạn mua vé, thì có phải là các bạn còn 30.000 trong vòng 7 tháng. Mình ví dụ là như vậy thôi, chứ con số thì tất nhiên là nó không có phải chính xác. Nhưng mà đang tính một cái gọi là tối thiểu nhất. Cho nên là các bạn dư sức để mà các bạn có thể đi làm. Thì đó là cái câu hỏi số 5. Câu hỏi số 6 là làm thế nào để có giấy bảo lãnh của chủ. Thì thực sự thì video clip trước mình đã nói rồi, tất cả mình, chủ và các bạn đều phải đợi cái visa này ra. Khi cái visa này ra thì tất nhiên mọi cái thông tin mình biết mình sẽ chia sẻ cho tất cả các bạn. Và về những người chủ nào họ cần tuyển người thì lúc đó các bạn biết được cái nơi nào mà mình chia sẻ, hoặc một cái người nào khác chia sẻ mà các bạn biết được, thì các bạn cứ tới cái nơi đó và các bạn nộp hồ sơ, và để người chủ xem cái hồ sơ của mình, và họ sẽ, nếu hồ sơ của mình tốt và được người chủ họ chấp nhận thì họ sẽ bảo lãnh các bạn. Thì đó là cái chuyện rất là may mắn. Thì chính vì vậy tại sao mà mình luôn muốn các bạn luôn chuẩn bị một cái bộ hồ sơ thật tốt, để mà khi mà mình apply vô để mà chủ xét cái hồ sơ thì các bạn lúc nào cũng sẽ được duyệt và được người chủ bảo lãnh. Song song đó thì các bạn có thể làm thêm 1 hoặc 2 bộ hồ sơ. Mình nghĩ cũng không có bao nhiêu tiền, thì các bạn biết được người chủ là đang tuyển, hoặc cái người chủ kia đang tuyển, các bạn cứ nộp vô 2 chỗ 3 chỗ cũng được, không có sao cả. Thì trường hợp thí dụ mình được 3 chỗ, mình được 1 chỗ cũng rất là may mắn. Và trường hợp 3 chỗ mình được 2 chỗ thì mình thấy người chủ nào dễ, người chủ nào tốt, hoặc cái bang nào mình thấy tốt thì mình đi qua cái người chủ đó mình đi làm, cũng không sao hết. Cái người chủ còn lại cũng không có nói gì các bạn cả, không có vấn đề gì cả. Cho nên là mình muốn phòng ngừa, mình muốn chắc ăn thì mình có thể làm điều đó. Bất quá thì mình tốn tiền để làm thêm 1 bộ 2 bộ hồ sơ nữa thôi. Còn đó là cái câu hỏi thứ 6. Và cái câu hỏi thứ 7 là làm giấy tờ về lý lịch tư pháp thì sẽ bị hết hạn. Sợ hết hạn á, thì mình không biết là cái lý lịch tư pháp thì sẽ có cái thời hạn là bao lâu, mình không biết. Nhưng mà nếu trường hợp làm cái lý lịch tư pháp thì có mình không biết là bao lâu. Ví dụ như bây giờ làm trong vòng 3 tháng đi, lý lịch tư pháp 3 tháng hay là 1 tháng gì đó thì mình không biết. Nhưng mà thí dụ như bây giờ các bạn tầm khoảng tháng 11 là mình biết được cái đợt đầu có tuyển có Việt Nam hay không, thì lúc đó các bạn làm một cái làm cái lý lịch tư pháp tầm trong cái đầu tháng 11 cũng được.
nếu mà tới 3 tháng là trường hợp cái đợt đầu của tất cả các bạn mà không có Việt Nam, thí dụ đợt đầu không có Việt Nam thì mình thấy là đã qua 2 tháng rồi mà cái đợt đầu mình biết chắc là không có tuyển Việt Nam, thì lúc đó các bạn bỏ, các bạn đi làm một cái giấy tờ lý lịch tư pháp khác để chuẩn bị cho cái đợt 2 thì cũng không có sao hết. Nếu trường hợp mà cái đợt đầu mà lỡ có Việt Nam thì các bạn cũng có tất cả giấy tờ hồ sơ. Bên cạnh đó là giả sử như bây giờ các bạn nghĩ là biết được cái thông tin là việc đợt đầu không có rồi, thì lúc đó các bạn nhắm cái thời gian mà gần tới tháng 4 năm 2022 thì mới sẽ có những cái nước 10 nước ASEAN, thì lúc đó các bạn nắm được cái thời gian thì các bạn làm giấy tờ tư pháp. Chứ mình thực sự không biết lý lịch tư pháp là làm, thứ nhất là bao lâu mới có, thứ hai là có giá trị bao lâu mình không biết. Các bạn phải tự nhắm cái thời gian cho mình. Cho nên là mình xin trả lời như vậy để cho các bạn hiểu hơn thôi, chứ mình thực sự không biết được là lý lịch tư pháp tại Việt Nam làm bao lâu và có thời gian bao lâu. Cái đó mình không biết. Các bạn phải tự nhắm cái thời gian cho mình để mà các bạn khi mà cái giấy tờ nó ra thì các bạn có để mà nộp. Hoặc mình nghĩ là các bạn nên nhắm cái thời gian thì nó sẽ ổn hơn. Chứ mình thực sự mình xin lỗi các bạn là mình không biết được là cái thời gian của lý lịch tư pháp tại Việt Nam có thời gian là bao lâu. Mình cũng xin trả lời như vậy thôi ha. Câu hỏi thứ 8 là ở Brisbane có những doanh nghiệp xây dựng và cơ khí visa 482 không? Thì ở đây mình cũng chia sẻ cho tất cả các bạn luôn là ở bang nào cũng có hết, và ngay cả Brisbane nó cũng có hết. Nhưng mà vấn đề là thứ nhất, bây giờ những bạn nào hỏi cái câu này thì mình nghĩ các bạn đã có kinh nghiệm. Nhưng mà bên cạnh đó, nếu mà các bạn đi theo cái dạng visa 482 mà để sau này định cư và được chủ bảo lãnh á, thì các bạn phải có tiếng Anh là ít nhất là 6 chấm cho mỗi kỹ năng. Cho mỗi kỹ năng thì các bạn phải có tiếng Anh 6 chấm. Mình biết ở Việt Nam các bạn có rất là nhiều ngành nghề mà các bạn đã từng làm lâu năm rồi, mà trong cái visa 482 này á, là rất cần các bạn, rất là cần. Như vừa rồi mình có chia sẻ về cái nghề hàng. Bên đây Úc họ rất là cần những cái ngành nghề hàng. Nhưng mà khổ nổi, nghề hàng ở Việt Nam thì có nhiều, nhưng mà người Việt mình thì không có tiếng Anh. Bây giờ ok, mình có một cái ý như thế này. Những bạn nào mà có cái ý định đi cái visa 482, hôm nay mình cũng nói mé qua cái visa 482 một chút, cũng để chia sẻ các bạn luôn ha. Có ý định về cái visa 482 mà mình có những cái ngành nghề, thực sự mình không thể nào mà mình kể hết tất cả các cái ngành nghề cho tất cả các bạn được, bởi vì nó có mấy trăm ngành nghề lận. Đầu bếp, nghề hàng, uống tóc, trang điểm, cái gì cũng có cả. Nghề nào cũng có cả. Nghề IT, nghề điện lạnh, điện gì cũng có hết. Các bạn muốn biết, các bạn đi lên hỏi một cái dịch vụ, các bạn hỏi thôi, các bạn đừng có làm để đóng tiền hết, các bạn hỏi thôi, họ sẽ tư vấn các bạn, họ cho các bạn biết những cái ngành nghề nào. Hoặc các bạn để mà dễ dàng nhất, các bạn nói em là nghề này nè, nghề nào của các bạn thực sự á, các bạn hỏi họ thì họ sẽ cho biết là cái ngành nghề của mình đi được cái visa 482 không. Ok, đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai á, là các bạn phải biết tiếng Anh, bắt buộc các bạn phải biết tiếng Anh là 6 chấm cho mỗi kỹ năng, là 6 chấm. Để làm chi các bạn xin qua bên đây, các bạn làm rồi các bạn được chủ bảo lãnh, rồi các bạn được định cư luôn. Các bạn học tiếng Anh. Bây giờ các bạn không biết tiếng Anh, bây giờ các bạn đợi cái visa nông nghiệp này. Mình ví dụ đợt đầu không có Việt Nam đi tháng 4 năm sau. Bây giờ tới tháng 4 á, là còn khoảng 6 tháng. Những bạn nào có ngành nghề bếp, nghề nào đó, các bạn hỏi là ngành nghề của mình nó nằm trong cái list của mà visa 482, các bạn lấy tiếng Anh cấp tốc 6 tháng đi. Nếu mà học được, lấy bằng được tiếng Anh IELTS 6.5 hoặc là bằng PTE bao nhiêu thì mình không biết, nhưng mà các bạn sẽ hỏi cái dịch vụ. Thật sự là cái visa 482 đã làm rồi thì các bạn hỏi thì rất là dễ, người ta sẽ tư vấn cho tất cả các bạn. Rồi các bạn nhắm mình học được tiếng Anh được trong khoảng cấp tốc 6 tháng, các bạn cứ học và các bạn lấy được bằng tiếng Anh thì các bạn lấy được cái visa này. Thì lúc đó nếu những bạn nào mà đủ điều kiện thì tất nhiên là những cái dịch vụ visa, làm visa cho các bạn cũng sẽ có những cái người chủ bảo lãnh. Mình nghĩ là họ sẽ có, thì các bạn sẽ apply cái visa đó, các bạn xin cái visa nó sẽ rất dễ dàng.
trong lúc mà ví dụ như các bạn đợi cái visa nông nghiệp này, thì nếu mà các bạn có tiếng Anh nữa thì các bạn lấy cái visa 4.2 này sẽ rất là phù hợp với cái tay nghề của các bạn, và tương lai các bạn sẽ được định cư bên Úc. Ok, thì đó là cái câu hỏi thứ 8 mà mình muốn chia sẻ cho tất cả các bạn ha. Ok, thì hôm nay mình cũng chia sẻ như vậy để đến cho tất cả các bạn. Thì mình cũng xin kết thúc video clip này ở đây. Chúc tất cả các bạn được an vui, khỏe mạnh và bình an trong cuộc sống. Xin thân ái và chào tạm biệt tất cả các bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn vào những video clip sau của mình. Bye bye.